Xin kính chào quý vị đã đến với Hội chuyên gia Việt Nam qua chương trình Diễn đàn Khoa học được phát hành trên đài SBTN Saigon Broadcasting Television Network. Tôi là Kenneth là một hội viên trong Hội chuyên gia Việt Nam và tôi xin cảm ơn sự theo dõi của quý vị trong chương trình hôm nay. Hôm nay chúng tôi sẽ nói về sự phát triển của nền văn hóa Việt Nam và nền phát triển của cộng đồng người Việt trên nước Mỹ qua những trường tiểu học và trung học. Thì quý vị cũng biết rằng thế hệ sau của người Việt Nam phần lớn là họ sinh ở đây, cho nên cái hiểu biết của họ về lịch sử Việt Nam cũng không có rộng lắm, và họ cũng không có hiểu được những sự khó khăn mà các bậc phụ huynh đã trải qua khi di cư từ Việt Nam qua Mỹ và phải tạo một sự nghiệp ở bên Mỹ từ hai bàn tay trắng. Cho nên hôm nay chúng tôi rất hân hạnh mời được anh Michael Matsuda. Anh là một hội viên trong ban điều hành khóa trình của tiểu bang California. Anh ta có trách nhiệm mang vô và giới thiệu những sách trình giáo khoa vô trong các những trường tiểu học và trung học. Và cái người guest thứ hai của tôi hôm nay là anh Adam Wemmer. Anh hiện bây giờ là một thầy giáo của trường Pacifica High School tại thành phố Garden Grove. Hi Michael, how are you doing? Hey Kenneth. Thank you for being here. Well, thank you. Well, can you tell me a little bit about yourself and the curriculum in general? Sure. I started teaching about 14 years ago, and I was teaching English as a second language. Most of the students were Vietnamese. Vâng, anh đã dạy 14 năm rồi, và phần lớn những cái học sinh của anh ta là người Việt Nam. And I realized in talking to them that many of them did not know, even though they had experience being on the boat, they did really not know anything more than the escape. Right. Những học sinh của anh ta không có biết lắm về lịch sử của mình và lịch sử tại sao mà bố mẹ mình qua từ Việt Nam qua Mỹ. And I felt that as a teacher, this is important to get into the schools and into the textbooks. Vâng, bổn phận của người giáo sư là anh ta muốn mang cái chương trình nói về lịch sử Việt Nam và kinh nghiệm của người Việt Nam vô những cái lớp học của những trường tiểu học và trung học. So a number of us teachers, with some help from some professors from the University of California in Irvine, put together a curriculum. It took 2 years to do. Vâng, anh ta với một số những thầy giáo khác hợp tác để mang cái chương trình khóa học nói về Vietnamese American Experience này vô những cái chương trình những lớp học của những trung học. And this curriculum is designed to tell the story of what happened to the former South Vietnamese in America. Cái chương trình này nó kể về những câu chuyện và những cái kinh nghiệm từng trải qua của người Việt di cư của mình ở trên nước Mỹ này cho các học sinh Mỹ và Việt ở trên nước Mỹ này. And I'm very happy today to show the cover of the new curriculum that's going to come out on April 23rd, just in time for the April 30th celebration. This is the second edition of this curriculum. Vâng, đây là cái curriculum mà anh ta sẽ mang đến ngày 23 tháng 4. Cái chương trình này sẽ phát hành ra cho những cái trường trung học và tiểu học sắp tới. Thanks, Michael. Okay, sure. So, who wrote this program? I mean, where did the idea come from? It was put together by classroom teachers who it took over 2 years. We tested it on with students, and we got support from the local Vietnamese community, and it's been a labor of love putting it together. Vâng, anh ta hợp tác với những các giáo sư khác, và anh ta cũng hỏi những cái bậc phụ huynh và lấy cái sự support của bậc phụ huynh để mang cái chương trình này vô những cái lớp học này. How many teachers are trained so far, Michael, in this curriculum? We have several hundred teachers, mostly in Southern California, but there have been some trainings as far away as Boston. And in this June, we are going to Virginia to train another 150 teachers. Wow. Anh ta nói rằng hiện bây giờ cái chương trình này đã được áp dụng và sử dụng bởi 100 người giáo sư ở đây, và sắp tới in Virginia sẽ có hơn 150
giáo sư sẽ áp dụng cái chương trình này vô cái lớp học của họ. Adam, I understand that you are currently a teacher at Pacifica High School. Are you using this curriculum in your class right now? Yes, I am. I've been teaching at Pacifica High School for 4 years, and I've been teaching in Garden Grove for 8 years. Right. Anh đã teach ở cái trường trung học Pacifica for 8 năm rồi. Most of my students at Pacifica are not Vietnamese, and most of them don't know much about Vietnamese Americans or Vietnam. Vâng. Anh nói rằng trong lớp học của anh ta thì phần lớn là người Mỹ, cho nên lớp học không có nhiều người Việt Nam, cho nên cái chương trình này nó đến những cái thế giới Mỹ trắng bên đây thì rất là hay. Most of my students only know about the Vietnam War, and this curriculum helps fill in the holes in what's missing. In most history classes, nothing else is taught about Vietnamese except for the Vietnam War. Vâng. Những cái lớp lịch sử dạy ở tại những cái trường trung học không có nói sâu về cái chiến tranh Việt Nam, thì bây giờ cái chương trình khóa học này được anh Michael và anh Adam support, thì nó nói sâu về cái kinh nghiệm và cái sự trải qua của người di cư Việt Nam trên nước Mỹ này. This curriculum helps show that there's issues in the Vietnamese community since 1975, since the war ended. Vâng. Thì những cái lớp lịch sử ở trong những cái trường trung học không có nói sau khi chiến tranh 75, họ chỉ nói về chiến tranh 75 và họ ngừng. Thì từ chiến tranh 75 đến bây giờ thì không có ai nói sâu về cái vấn đề đó. Thì cái chương trình này sẽ nói về cái experience, cái kinh nghiệm của những người như người Việt Nam mình trải qua tạo sự nghiệp sau 75 trên nước Mỹ này. And it also helps teach the teachers about these issues, because many teachers don't know these things either. Vâng, anh nói rằng nhiều người thầy giáo trong nước Mỹ này cũng không có biết lắm, không có biết rõ về người Việt Nam chúng ta sống như thế nào. Thì cái lớp này, cái khóa học này mở mang cái kiến thức của người ta về dân Việt Nam. Kenneth, I'd like to add that, Sure. you know, in mainstream American media, whenever we hear about the Vietnam and the Vietnam War, we never hear about the former South Vietnamese community, which is mostly the Vietnamese American community here. Anh ta nói rằng trong cái mainstream của United States của Mỹ á, thì không có ít nói, họ rất là ít nói về cái người Việt Nam của mình trên nước Mỹ này. So the curriculum is designed to sort of affirm the story, the unique, this is an American story. Right. This is the Mayflower Pilgrim story all over again, and it's a very powerful one that I think resonates with Vietnamese and non-Vietnamese across the country. Vâng, thì khi mà những người pilgrim từ châu Âu qua Mỹ, thì cái đó là cũng là lịch sử Mỹ. Thì anh nói rằng khi mà người Việt Nam mình từ nước Việt Nam qua đây cũng là lịch sử Mỹ, vì cái đó là cũng một cái lịch sử Mỹ gồm có những người từ di cư từ một nước này qua nước này. So Adam, how are the students responding to this curriculum in your class? The students